tận khổ với công việc của cô không? Để hết cái vẻ bề ngoài nhu nhược tình cảm của cô, để hết cái sự tầm thường của hết những cái trai giản dị của cô. Nói chung, bên cạnh chúng ta không hẹn nhau nữa. Tôi xin cô, đưa ra cho tôi được không? Nghe từng câu từng chữ của anh, như dưới một trái tim đang chảy máu của cô. Lẽ nào anh quên rồi sao? Chính vì những biết tiếng mà anh biết đó, tôi đã từng theo anh đi học để cho anh thành công như bây giờ. Tại sao con người ta lại thay đổi theo hướng vậy chứ? Trong đau khổ tuyệt vọng, tôi đều nghĩ đến đứa con mà tôi chưa kịp nói cho anh biết. Anh ơi, em rất đau rồi. Bây giờ anh không vì em, thì cũng phải vì con của chúng ta mà theo anh về đi anh. Cô nghe Thảo Ly nói vậy, thì người anh ta liền thốt lên những câu độc ác. Thế vậy là con của tôi sao? Lạ người như tôi, ai mà biết được chứ? Rượu của mình có đâu cũng dụ dỗ được. Thì tôi nghĩ cuộc đời tôi đó không chỉ có mình tôi đâu. Bây giờ tôi lấy cái việc con thai của mình ra để uy hiếp tôi. Tốt nhất thì cô về đi, không có cô là tự nhiên kéo tôi xuống đó. Nói xong, anh ta đạp vào bụng của Hàn Ni, làm cô đau quá mà phải buông tay ra. Rồi anh ta gọi điện kéo người tình của mình vào đón chồng của mình. Tất cả cảnh tượng đó vô tình lọt vào mắt của đàn ông. Hôm nay anh có cuộc gặp mặt với đối tác làm ăn. Khi qua thấy ồn ào nên anh đã dừng hỏi xe. Anh muốn về sau không nghe rõ được câu chuyện thế nào, nhưng dòng vào mắt anh lần nào người phụ nữ khắc khổ dáng người nhỏ bé đang quỳ xuống để cầu xin ai đó. Tự nhiên anh cảm thấy sống mũi cay cay, thương xót cho số phận của cô gái đó. Sau khi bị cơn đuổi đi, Hà My lấy hết sức để đi xuống tận khách sạn. May là cốc lớn nặng lớn nên cô và đứa bé trong bụng không sao cả. Cô đau khổ cất lực